Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Xôi xíu mại nướng. Đó, cái xôi á, nướng xém xém vàng nè, trông ngon chưa? Mình nướng cho nó xém xém như thế này á, ăn nó giòn và nó thơm đã lắm. Cái cây này á, em không có mở ra, nó vẫn có cái độ dai, nó vẫn xém cạnh nha cô chú. Đó, anh chị nhìn thấy nè, nó vẫn xém vẫn giòn ha. Nhưng mà có cái lá bảo vệ thì cái xôi nó mềm dẻo hơn. Cái chỗ nào giòn giòn, còn chỗ nào không giòn là nó mềm dẻo, ăn nó sẽ, theo em thì em thích như thế này hơn. Còn ai thích giòn nhiều thì mình lột trần ra như thế này, mình nướng thêm mấy phút nữa. Em có 1 kg nếp sáp ngỗng, hạt nếp to, nó dài, cái màu trắng sữa. Bây giờ thì em sẽ đem cái nếp này đi vo cho sạch. Đó, anh chị cứ vo cho đến khi nước trong là được ha. Em chế nước cho ngập mặt nếp nè, chế cho nó ngập nhiều nhiều một tí xíu và em ngâm ở đây 4 tiếng. Anh chị muốn nhanh thì mình ngâm 1 tiếng thôi, nhưng mà dùng nước ấm giùm em nha. Đặc biệt đó là nếp cũ hay là nếp bắc thì anh chị ngâm lâu hơn chút thì nấu nó mới mềm xôi được. Phần thịt này em gọi là nạc dăm, nó có nạc có mỡ, khi mình làm cái món ăn nó sẽ không có bị khô. Anh chị có thể dùng thịt đùi hoặc thịt đùi vai mình làm cũng được. Ở đây em có 800g thịt nạc dăm. Và bên cạnh này em có hành lá, em sẽ lấy cái đầu hành ha. Đầu hành lá thì em sắc nhuyễn ra 2 muỗng canh đầu hành. Và cái gốc ngò này nè, cả phần thân nữa, em sẽ đập dập ra để mình ướp chung cho nó thơm. Em sẽ trộn tất cả những cái gia vị này vô nhé. 2 muỗng canh sốt xá xíu 40g, 1 muỗng canh mật ong 20g và 1 muỗng canh dầu hào 20g, 1 muỗng canh nước tương 15g, một chút xíu ngũ vị hương, 1/2 muỗng cà phê tiêu 1g, 1/4 muỗng cà phê muối 1g, 2/3 muỗng cà phê bột ngọt 3g, 5 muỗng canh nước lọc 50g. Thì anh chị có thể thay thế nước bằng sữa tươi không đường thì cái món ăn nó sẽ thơm ngon hơn. Khuấy cho nó tan ra dùm em ha, cho cái gia vị này nó đều với nhau nè. Em cho vào đây 1 muỗng cà phê rượu trắng, 800g thịt nạc dăm hay còn gọi là phần thịt ở cổ 2 muỗng canh đậu hành và cái gốc ngò này nè, cả phần thân nữa, em sẽ đập dập ra để mình ướp chung cho nó thơm. Với cái lượng sốt này thì ướp từ 800g cho đến 1 kg thịt là ok. Trộn đều lên cho thấm gia vị rồi thì em sẽ ướp ở trong này ít nhất là 2 tiếng. Và anh chị cũng có thể để ở trong ngăn mát tủ lạnh qua đêm ha. Nếp này em ngâm được 4 tiếng này, bây giờ em sẽ đem đi xả lại cho thiệt sạch. Lúc này ngâm nó đã mềm cái hạt nếp rồi, anh chị nhẹ tay một chút ha, xả lại cho nó trong là được. Mà nếu mà mình muốn ngâm qua đêm vẫn được nha. Anh chị ngâm qua đêm thì vo sạch và mình dàn vào đây một tí xíu muối để cho nó không có lên men Xả nếp sạch xong rồi thì anh chị kê cho nó ráo luôn giùm em. Để như này thì nước nó ráo dễ hơn nè. Để cho xôi đậm đà và ngon hơn thì 1 kg nếp em cho vào đây 1,5 muỗng cà phê muối 8g. Thì hôm nay em chia sẻ đến anh chị cái cách làm như thế này. Mình sẽ dùng một cái khăn lót. Cái này mình mua ở trên mạng, người ta có bán cái khăn nấu xôi hoặc là anh chị mua cái khăn vải mùng, cái khăn sữa em bé, khăn lớn này nè. Đó, thì cái nồi của anh chị nó quá lớn mà cái lượng xôi mình nấu thì nó ít cho nên mình dùng cái khăn này mình cho nó xuống dưới và mình đổ nếp lên. Cái khăn này nó sẽ giúp hút cái nước dư, cái hơi nước róc xuống Khi nấu xôi thì anh chị ít anh chị phải khơi cái lỗ ở giữa này để cho cái hơi nó lên đều xôi chín ngon. Rồi cái phần khăn còn lại thì em sẽ phủ lên trên. Làm như này để nó sẽ hứng những cái hơi nước thừa đó, không làm cho nhão xôi. Thêm một yếu tố này em muốn chia sẻ là cái nước nấu xôi mình cần phải lấy nhiều nhé. Cho vào đây ít cọng lá dứa cho thơm.
Nếu mà nhiều quá thì nó đầy lên trên, nó sẽ tràn lên cái đáy sôi á, cũng không được nhá. Tràn lên là nó bị nhão sôi đó. Đó, làm như này là anh chị khỏi sợ sôi khô hay sôi nhão gì hết trơn á. Nồi xôi em nấu bây giờ là được 30 phút rồi. Lúc này cô chú, anh chị và các bạn có thể mở ra và chúng ta thử sôi nè. Đó, hạt sôi mở ra nó bóng lưỡng luôn nè. Em ăn thử thì thấy chín rồi. Nhưng mà nếu mà mình lấy ra mình để nguội nó sẽ bị cứng lại. Em kéo cái khăn em lật lên luôn thì cái phần đáy nó sẽ được lên trên nè. Mình đảo cái chiều nó đi rồi mình xới đều lên rồi thì em cho vào đây 1/2 chén ăn cơm nước. Đậy lại mình nấu tiếp. Nấu tiếp cho em 15 phút nữa. Cái khăn này cô chú anh chị nhớ tém lên cho để lỡ nó bén lửa vô ha. Sau khi xới sôi lần thứ 3 thì bây giờ cái nồi sôi nó mềm dẻo mà nó tơi, không có khô cứng mà không bị nhão nữa, nhờ mình lót cái khăn này nè. Với cái sôi này thì để qua ngày mai nó nguội rồi nó vẫn không có bị cứng lại. Tổng cái thời gian mà em nấu nồi sôi này là 60 phút. Thịt ướp sốt em để qua đêm trong tủ lạnh là bây giờ nó thấm vô á, mình nướng lên là ăn ngon lắm nè. Em sẽ cho trong cái khay này đem đi nướng. Cái gốc ngò rí và cái xác hành này thì cô chú anh chị lược lại giùm em ha. Mình chỉ lấy cái phần nước sốt này thôi. Bây giờ em đem vào nướng luôn. Lò thì em đã làm nóng trước 15 phút rồi. Em để nhiệt độ là 220. Cái lò này cái mức của nó 220 là hết phút luôn á. Và quạt đảo chiều trên dưới. Em sẽ nướng tất cả là 40 phút. Và để 20 phút trước mình sẽ chở. Em tiếp tục nướng thêm 20 phút nữa. Nướng thêm được 10 phút nữa rồi nhưng mà nhìn thấy cái màu nó cũng xém, nó đẹp này nè. Em xoay cái khay nướng để mình kiểm tra thử xem nó đều chưa. Nó chưa đều thì mình đổi chiều để cho cái miếng thịt này nó cũng được xém giống như cái miếng kia. Ở đây em chia sẻ cái thời gian nướng và cái nhiệt độ là như vậy, nhưng mà cũng còn tùy cô chú anh chị kiểm tra cái lò của nhà mình ha. Thời gian nướng 40 phút đã hết rồi. Bây giờ nhìn miếng thịt nó xém rất là ngon luôn á. Em lấy ra nha. Wow, thịt nướng xém xém nhìn ngon quá, thơm phức luôn. Phần nước ở trong khay nướng này em sẽ cho ra đây để làm cái nước sốt mình chan lên sôi á. Tiếp theo em sẽ đi nấu nước sốt để chan trên sôi mình ăn nó sẽ ngon hơn. Cho vào đây khoảng cỡ 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng rồi em sẽ cho vào đây vài lát gừng đập dập và một ít hành lá sắc khúc như này nè. Cho vào đây phi cho thơm đây. Hành với gừng thơm rồi em sẽ cho vào đây 200 ml nước. Nếu mà cô chú anh chị có nước dùng cho vào đây nấu nó sẽ ngon hơn. Chừa lại một ít để lát pha với bột bắp làm sánh nước sốt. Nước đã sôi lên rồi thì em sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu hào 20g, 1 muỗng canh nước tương 15g. Và cái nước sốt hồi nãy ở trong thịt nướng em lấy ra em sẽ cho vào đây luôn. Bây giờ nó sôi được một lúc rồi thì cô chú anh chị nếm lại xem cái vị đã vừa hay chưa. Nếu mà nó chưa vừa thì mình có thể nêm theo khẩu vị. Em sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê đường 5g và thêm một chút xíu bột ngọt nữa. Và lúc này thì em sẽ vớt cái gừng như là hành ra luôn. 5g bột bắp em đã chuẩn bị sẵn ở đây rồi. Cho vô từ từ thôi, đến khi nào độ sánh mình ưng ý thì ngưng lại. Đó, bây giờ cái nước sốt nó có cái độ sánh nè, trông rất là hấp dẫn luôn á.
Em sẽ nếm lại lần nữa xem nó vừa ăn chưa. Ngon rồi, thơm và cái vị mặn mặn ngọt ngọt ngon rồi. Mình tắt bếp luôn ha. Thịt bây giờ thì sắc ra, cô chú anh chị sắc sợi lớn hay sợi nhỏ gì thì cũng được hết á. Em làm nhìn cho nó hấp dẫn hơn nên em sắc cái sợi nó hơi lớn chút. Miếng thịt á, nướng xong sắc thấy nó mềm ngon ghê luôn á cô chú anh chị. Bây giờ thì sẽ đến các công đoạn em cuộn thịt vào trong xôi. Em sẽ dùng lá chuối để cuộn nhé. Và ở dưới này em lót miếng màng bọc thực phẩm nè, để khi mình cuộn nó dễ và nó chặt hơn đó. Bên trên thì lá chuối cô chú anh chị cứ nướng hoặc là luộc qua đi để cho nó dẻo, mình làm nó không có bị rách á. Em sẽ để một lớp xôi lên đây và mình tán cho nó mỏng ra. Sau khi mà em cuốn lá chuối rồi á mà nó chưa có được chắc chắn lắm thì em sẽ quấn thêm một lớp màng bọc thực phẩm này vô để mình siết cho nó dễ đó. Để em xe cho nó siết lại rồi khi nướng thì mình gỡ cái màng bọc ra. Em cuốn xong xôi rồi á, thì em làm nóng lò và bây giờ thì mở cái màng bọc thực phẩm này ra, mình đem đi nướng. Lò nướng thì em vẫn để nhiệt độ giống như là nướng thịt ha. Quạt cũng đảo chiều trên dưới và thời gian thì nướng là 30 phút. Thưa cô chú, anh chị và các bạn, xôi em nướng đã được 30 phút rồi nè. Thì trong quá trình nướng em có trở mặt đó nè. Em nướng nãy giờ là được 40 phút rồi đó. Thì khoảng 30 phút là em trở. Thì như cô chú anh chị nhìn nè, nó có bị xém vàng như này là nó giòn nè. Nếu mà muốn giòn nhiều thì mình để lâu hơn nữa, mà em thấy là như thế này là vừa rồi. Để lâu nữa nó giòn quá mình để nguội ăn nó cứng nó không ngon đó. Như này là ngon rồi ha. Đấy, nó vàng đều rồi ha. Xôi cuộn xá xíu nướng á, em để cho nó hơi nguội một tí xíu rồi bây giờ em mới cắt ra nè. Đó, những cái miếng thịt xá xíu nó nằm ở bên trong nè. Thơm ngon quá trời luôn, đang còn bốc khói nè cô chú. Cái chỗ mà vàng vàng như này giờ ăn giòn ngon lắm nè. Cái con dao này em bọc cái màng bọc thực phẩm thì mình cắt cho nó không bị dính dao. Mời cô chú, anh chị và các bạn cùng em thưởng thức. Ở bên ngoài thì nó giòn giòn, bên trong á cái thịt rất là thơm luôn. Cái này á em sẽ ăn kèm với lại nước sốt xá xíu hồi nãy em làm á, chấm với lại nước sốt nó đậm đà, nó thơm ngon. Đặc biệt ưu điểm của cái món xôi này á là ăn nó giòn giòn, nó dẻo dẻo, thơm ngon mà nó đậm đà, ăn ngon cực kỳ luôn. Rất thích hợp cho những anh chị nào mà thích ăn giòn giòn ha. Nhưng mà ngoài ra nó cũng có cái khuyết điểm là mình phải ăn liền, ăn nóng. Còn nếu mà mình để lâu á là nó sẽ bị cứng. Vâng, như vậy là cái món xôi xíu mại nướng á, em vừa mới chia sẻ đến cô chú, anh chị và các bạn. Xin chúc cho quý cô chú, anh chị và các bạn thực hiện ngon và thành công để ăn vui với gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại cô chú, anh chị và các bạn trong những video lần sau. Đó, cái xôi đó nướng xém xém vàng nè, trông ngon chưa? Mình nướng cho nó xém xém như thế này ăn nó giòn và nó thơm đã lắm. Cái cây này em không có mở ra,
nó vẫn có cái độ dai, nó vẫn xém cạnh nha cô chú. Đó, anh chị nhìn thấy nè, nó vẫn xém vẫn giòn ha. Nhưng mà có cái lá bảo vệ thì cái xôi nó mềm dẻo hơn. Cái chỗ nào giòn giòn, còn chỗ nào không giòn là nó mềm dẻo, ăn nó sẽ, theo em thì em thích như này hơn. Còn ai thích giòn nhiều thì mình lột trần ra như này, mình nướng thêm mấy phút nữa. Thịt xa xíu á, em nướng theo cái cách này á, ăn rất thơm và ngon luôn, nó mềm mà nó lại thơm nữa. Một chia sẻ nhỏ đến quý cô chú, anh chị và các bạn là mình nấu xôi cái lượng mà ít á, thì nên làm theo cái cách em chia sẻ là dùng cái khăn mình lót vào nè và mình phủ lên, thì cái xôi nó sẽ mềm dẻo, với lại mình rưới thêm nước vào á thì mình để qua ngày hôm sau nó vẫn dẻo. Còn nếu như mà mình nấu cái số lượng nhiều thì không cần phải làm như này đâu, mình chỉ cần có cái khăn phủ lên trên để cái hơi nước nó không có làm ướt xôi thôi